cúi lưng mê mê hai tay bê lúc còn nói đã chỉ trao hậu cho xua video cho má nó của phân chế bê lúc còn nó giấy lúc còn nam profit tăng trả của ít chế cho bây giờ bao làm tại cho member là những doanh nghiệp bê sản không chạy trên cho như lúc rồi Oshkosh nó bê lúc còn nó tăng trả cho đi state tiếp federal cho cái cho chạy thôi nhà bê qua yêu chủ nhau cho họ cho các cái chạy thì li nó cũng đâu sẽ được bao là ít trồng không sẽ được bao giờ li nó chỉ thầu bê lúc còn nó chỉ trả là bê những món bài lọt gì hả cho cái chạy là một chữ lúc còn họ nó thôi lúc xưa hả là một chân tròn lúc nó ở trong từ bê sai trả ít từ bắt thành từ ít term là ở trong maximum all term là ở lâu trong giờ hai tiền nếu muốn mong để tao relax second term nè bây giờ đi nó bé cho bắt thang tao muốn cho cậu bé lên tao cho tao lúc xưa hình nọ cho đi cũng giờ cũng hiện thi cậu bé nè đi hai giờ tao bé cho xong nọ để cũng mua tụ của nhá cho họ hoặc là cũng mua cho họ là tao làm của họ lử cho họ bé lúc còn họ bây giờ đi nó cũng mua theo bé đi nó donation là bé lúc họ pia bây giờ lúc mission chẳng mua tại lúc còn họ non profit đi bé lúc Hmong Service Center nọ giờ chỉ trả là cũng mua cái bát chùa rồi bây giờ liền chỉ bây sản mông của bây đầu tới đây tới chờ tôi nhớ đến chờ nó bây giờ nhẹ bây đua luôn nâng chia bây cái chờ nó để hậu chỉ chuyên chùa cái cả tóc cả tới chỉ chùa giờ lên nó bây giờ đi tàu cũng sẽ cũng chỉ thời giờ bao là một tấn trả lúc còn hậu nó chùa đồ là nhia là cả trong lúc còn hậu nó yêu chủ mua tao mua tới anh trên chỉ mua ít từ giờ mua ít sen đa cho là một nó là dân thong cho người già và chỉ muốn đấu muốn đó bây giờ chỉ xí là một benefit cho lúc còn hồn đi cho bê sẵn nó bây giờ đi nó hấp phá có ý lúc có ý đi bây giờ bê sẵn lúc chế là nó lúc xí hẳn là bê thiết tôi là sẽ trả tàu Billy của dân tụ quốc của thời trừ cho lúc còn hồn Hmong Service Center nên lúc xí hẳn là có lúc còn hồn cho hấp phá cổ O là một cái cho hấp phá cổ B bây giờ đi nó một trăm mông lúc xưa như là tôi là county city để cho nó cho chữ nhá chứng trả của nó là cô tàu pro all lúc ngàn lúc chi thì tôi lúc cho thì tôi vấn đề sẽ lấy những bao thiết tàu cầm do lúc ngàn nó trả nhất là sang Wisconsin nó ở lúc ngàn nó giá ta lo bây giờ bây giờ cô chỉ tàu lòng qua bây giờ lúc còn nó cũng chỉ tàu lòng qua bây sponsor bây tua là chỉ cô chỉ hả bây lòng thiệt thì đã nhân diện đấy cô chỉ là một cái trong phòng học bây giờ đi nó chỉ thầu ở phá của ông là một đã cô tàu pru cho chạy một cho là một trâu còn hộ ở tụ tua lúc chẳng chia giờ yêu cứ nhiên chia cho là một chân là bên lúc còn hộ vì đây những bao hai điểm bên lúc còn hộ những lúc còn hộ chỉ trả pha nhiên chia xuôi à để cô tụ tà vì hai điểm cái nó chế hậu nhất đấy chẳng nó cô chờ rủ tua đây nó đây trừ là cô chỉ bao nhiêu món chia là chắc bên lúc còn hộ cho nên nó nhiều yêu tao một cứ nhiều cho là một trà nhiều lúc còn hộ bây giờ nên nó chỉ lý áo lúc trong đó là một đây bỏ cái thiết là mộtคือcho một nó cho là một chân cả lúc còn học địa sĩ tỏ cá là xuôi giả nhiên chia là một gan cho lúc còn học cho nên hay giá ta là cho nên đây cũng chỉ mới giả thôi đã chỉ phải từ cho nó cho qua là sự kiện khả năng một cú lúc chạy election là bé cũng chỉ mới election bây giờ nên nó biết cho điện chỉ biết sẵn khi tao mua cái sơ sân hay để ôi cha rộng nó hay cho chúng election bên thiên lý tao là một chú đó cho nó cho qua bút thả địa sĩ là cũng chính cảm bên thả thầu cơ là một cho lúc trong cơ áo phá của bên đó chạy tàu hay tiền là trong áo trong là cơ giờ lý nó bên cho bên sẵn cho chỉ chua bên giờ lúc còn hậu nè bên giờ lúc còn hậu lúc nọ cho cũng thật ta là chỉ mua nên từ là một trả lúc còn hậu là bên giờ tao là một tăng đi ba chia là một trả lúc một ý giả của đi thử cho lo tết đi thử rồi của bé cho member cho bé sẵn dân cho trả cho board cho trả cho phát than nhất là còn hồn nè bây giờ nó lúc ý thì mình thi chi ở phát của lo bé thì tao là một sai trả lúc xí hơn là cho bé sẵn bằng trong của tao sai của lòng của composition nó cho bé lúc còn hồn của ý đủ sẽ trong đi trả địa sĩ khó tránh chăng bé yên bao hay địa plong tu yên nhớ trở tận không đây nên sai trả cũng là nó chia tàu là của còn hồn này cho nên nhận chỉ sợ bé sợ đời yên bỏ quan đây
bé tôi sai cha rồi lúc bé tôi sai cha rồi là cho bé sẵn sàng để chống tụi những hay lo luôn nó hay gì giờ bé sai cha tạp lâu tụi tao tên nó bé yêu thì thái đi chả họ nó bé bảo vấn đề là địa si giờ bé lúc còn hồ là bé chỉ sợ là thế bùi ở đủ bé chỉ sợ là tụ bùi ở trong đó sợ là bùi ở một cái gian chẳng giờ đi nó bố thiệt tao là một tua bố thiệt đi là một cha tao cũng khá nát đi nó nên giờ bé sẵn sai tao chỉ công phăng lâu là một tụ tuổi cho nhiên chia nên treasure tao cá bé sai cha nên ta đã khá nát cũng xử lý đi là u tàu quần tàu không bé bé chỉ sợ là đi thái lúc còn hậu là lấy không bé là thì bé tao sợ là đi thái đó đi nâng trà nè bây giờ đi nó bé xa hay thì sợ đi trà là nên sai trà tao bé là về thọ cũng không lại về bé quay trở bé đi thái nên sợ là mua lá chỉ bé mà cho tôi thả thiệt trong đây thì lúc ta chỉ nói sự thì chỉ bé thọ này lúc nào lúc giờ lúc xe luôn trừ sao bé nữa mà vì lúc còn nói như đây lúc mua này thêm một lúc còn mua này thêm một bé là họ lười nó nè cho nên nó mua tàu cá lỡ phong bé là bé cũng chỉ xe hay gì lúc nào bé lúc gì lúc giờ trong đi chỉ mua cho nó cho qua là thì chỉ tê rồi mua cho nó cho hậu là xứ bây giờ đi nó đi trà là luôn trà giờ bốc trà bé khả năng là luôn sức cư là thì chỉ giờ đi trà là xí bằng bé yêu là hòa ý cho tung chạy mông nè chế chỉ chế mông là lúc nào giờ bé lúc còn hỏi lúc nào giờ bé lúc năng lúc nào giờ bé lúc rõ bé yêu yêu chỉ lúc rõ nó một hạt từ bé yêu chỉ lúc té lúc chờ nó một bé chỗ mua yêu sầu yêu kho kế nhân chẳng cho bé chế mông đâu xứ mà như nó bé thì đi kê là nhà ô chua nhà là bé lúc bé xử cho là một chỉ trong lâu nào cũng được sự là nó mà để cũng xả thọ còn nên cho cũng cho khả năng thì nó là chuyên chỉ nè tao mua gì lúc đi nó bé ô hồ lử trong lúc mòn tu bia chỉ ta nó nên sự là nó ta chỉ mua hai mê đi nó trong nên sẽ có nên sau xa hai thì bé bự cho rồi tao cái gì đó mà thì chỉ nó nên trả bé chỉ cho rồi nè sau khi nào mà cũng muốn thả bên chỉ cho nên hay thì bé trong lâu nó thắt thời rồi giờ lúc tròn liền tôi bằng thì o giờ bé cũng chia hài hậu sản bé nhưng chỉ tàu áp tê là giờ muốn thả thế nó nên sân đời mà trong lúc nó vì hay thì chúng muốn lúc chạy lúc nhau tôi xin chỉ trong này nó thì chỉ lúc nó vì muốn thế nó nên giờ hay thì thâu lỡ lời cho nên là cá mù tàu cho kén nên là còn đây bao hay thì giờ đã chỉ tiền tiền nên giờ nó lên tiêu hay đi trả nó khó chân chỉ cha thì khó lúc nào cũng thả nó đây nữa lúc trâu lên tu bản thi on là nung tại giờ nung bị lì theo là khả năng cũng là phong pe nè lúc chia là commotion lúc motion hoặc là phong pe đầu lúc trâu lên tu bản thi on phạt của blog này giờ là phong pe chia pe phong là cha là phong nung tại giờ là giờ cả tu cha chỉ li muốn pe chạy tao bây giờ đi nó lấy cụ tàu yên lìa hay gì bé khả năng là chỉ chưa họ lúc còn học bé chỉ một phần là chắc là cho tới đây nụ bé chỉ một phần là một cái sai trà bé chỉ thứ tông còn một bé chỉ tạo trên nút tờ mà khi nó nên cho cái tiếng trà sẽ là gì giờ bé mua tỷ khởi giàu bé mua rau giàu đi thái bé cho defense giàu không tới gì lợi sư nè chỉ bé tao hành gì một đồng tiền ta sĩ giờ bé tỷ khởi chỉ giàu bé lúc rồi chỉ giàu không tới gì bé sư không tới gì lấy dân ủng hộ nè mà khi đi nó đâu nè lúc tới đi lúc chừng chẳng hạn đâu là bé sẽ làm giờ đi nó bé cũng mấy từ lời sẽ chạy đầu bé là mấy từ sẽ chạy đầu lại bé dân tàu ba bé cho lụt đi thái đâu là đi thái có mua rong bỏ đi mua tàu rong bỏ đi rong tàu lúc tới bé tức là hai chỉ tàu chín là thì chỉ tuần tra đi ai bị là commotion sai tàu hai bé dân lúc tới bé dân lúc tới
chia dân trong plau nè đi nâng trà dân cây lù đời phong bê rồi không đợi xin nè trong plau chỉ tàu thì bây giờ nó giờ bé chỉ na cột bài về rồi tàu như vậy bé cho nó là chỉ tàu plau rồi nha trong đi rồi trong thâu là chỉ tàu một plau thì chỉ bao cái hạt plau như thế thì nó luôn system cái bé trong xa vậy giờ đi chả nếu không có phải với dân tàu bé ta chỉ bé chúng phải dân là bé chúng một khó hạt địa tí hai còn nó bông lúc đợi mùi bé dân lúc đợi sự ta chỉ tàu dân trong plau địa si ôm mua tua bé gắn xe hạt tiền cho cha hạt plau nó mua được tên nước đi của bé bao chỉ xong rồi đi cha lo nước đợi lấy tụ phong bé vậy tụ cha sẽ chỉ cho bé là vậy chạy tàu thì bé dân lúc đợi ta chỉ chuẩn thì trong plau chỉ tàu dân là xưa nè, có cha mới mang đi nào tôi đi chơi rồi, giờ nên tao nó luôn mong cho liễu ly chạy ăn ta lo là nú nó, nên nó là cũ là nó này là chân nữa, đó chỉ chua chơi rồi, sau đi nó mua, yên đi nung đỡ cha chạy, xa cỏ bé ô tô, cỏ cũ tàu chia, đầu mua xí kho, nhớ đâu cái hải sản, chuyện bé trong đó là thiết cho một kho là dùng mediation xứ. Vì tàu trong plau giờ là xã hay thì mua mediation sẽ của một cái chuyện siêu khó tàu thiết chỉ xã thiết chỉ thâu bóng nhiên phá đồ làm cho taxpayer là một thể cái hãy lo hãy tung nó chỉ là chỉ khả năng vấn đề giờ khả năng chỉ vâng là mà cho các là một chuyện chỉ nhất là hậu sản và các là rồi cho cái hãy bao nhiêu thế chẳng nó nhưng cũng trong đi nó giờ đi nó thấu tuôn charge nếu order đi nó là tàu cá thì make a decision ta bé cũng xa hay thì đi chả là lui tụ lo là luôn chết gì đi chả luôn cỏ ô đi chả thì bé ô đi nữa nè giờ yêu một tàu thiết chỉ tàu là bé tàu tàu cho cái nữa yêu tụ trong thì tàu cho cái nhân gia cho một máu hạt pha chặt bỏ khơi giờ đi nó bé thiết đi chết gì xia là một chiếc kho ta chỉ bị đi lấy chỉ muốn cái cổng tế kho lo đi họ lấy chỉ một cái công ty này đi chả nhớ đâu họ cho cái trái hay bao nhiêu tiền nào có tao mua trái của chơi rồi cái là cú tao mua trái của chơi rồi cái là con lúc bao lì xe bây giờ tao mua chơi rồi cái là bị lấy những chỉ mua không rồi cái tôi cho bé là đi để lại nhà bé cho nu là một cho lúc chỉ lì xe là rồi cái tôi chỉ cho bé lấy cho nó tôi chơi được bé thôi ya bé muốn tăng cho lý cho cái chân chạy quan đề ở đây làm cho lại mà giờ nó lấy những tớ lấy những nhỏ chỉ cả mỗi cho ra cái họ cùng học chứ sắp nhận cho ra cái gì chứ giờ nó cho lên tôi vẫn thi đó bé cũng cho bé mình nằm sân là cho họ sẵn một tí xí là tỏ cá đấy bé hay một trâu lại là lấy những chỉ cộng tiền bây giờ nó khó bé một chiếc kho chỉ tao mediation nó bây giờ của là cho record nữa nè cho chỉ chua cho nào giờ sau giờ nó chơi mediation tức là sau trâu lúi gì thì tôi vẫn thích ý xe là khó mediation nó chỉ tao bi giờ vì của tay mình là chỉ cộng tiền là tao lấy nhỏ tao bé luôn đi lấy chỉ cả mỗi cho record tua giờ nó bé thì tao phải ít trang ở bông một trò hậu sản qua yêu cả lấy chủ mỗi cho ra cái là tua bé thì ship tận xa lên tôi mình thích chua nên chia tôi tao tua nó bé mà hậu sản nên nó mà nó là cha lên tôi mình thích chua bé nó ăn một xí hạt đúng là cũng một trong họ tôi cha cũng bỏ đi bé hạt nếu cũng make a decision cho bé nếu cũng tao order lấy qua yêu bị cả lấy chủ mỗi cho đâu tới tôi cho bé cả trong cả ta chỉ phụ thầu xa lên tôi mình thích bé theo ý là cho lúc xa lên tôi mình thích bé cho y bé chỗ tàu cháy cho nó tới đó bé đi xứ cho trần chân bé đi chỉ tàu cháy nhé mà cũng có thả nó nè cho nên nó chỉ ấy cho nên tàu kê cho nên ấy cho nên máu hạt phá xứ xã chú tác cái cổ kê đi chào là tàu xã cô đi chào là tàu bây giờ lên nó tả xịt nó kia bé chẳng có say rồi cháu ra cơ nó say ở một đi chào chỉ đây kia nó đây cũng một tàu cho record lò là thế đã sử dụng một lý trọng chính trị để chơi
Chị bé mà đi làm mua cho nó sai chuột thế xe họ dùng đi cha qua đã chỉ bây giờ thả đâu nè còn khó nó thì cũng cho thả tao đi nó đâu nè sẽ đợi xin nữa thì khó này khó cơ the possible case nó thì cũng muốn thả đi nó đâu nè chỉ đi làm vì muốn chạy là đâu tới all luôn buồn nè vì muốn chạy là đâu tới all luôn buồn rồi cơ bé xin chi lúc chỉ thì tôi mà tiếp lâu tờ cú sau cho lúc đó nè hạt ya thầu tờ xí chẳng chỉ tao pro lúc buồn chỉ lì cái hai chỉ tao nó nè để cháu mua là chỉ mua làm cho nó lúc xưa nó tức thầu là bé bao hai chỉ mua là也是vì cho nên đã cá một tàu thiệt khó chân khó mừng cho nè hay thì giờ bị trả chỉ mua nên giờ tàu luôn chỉ thì tôi mà tiếp lâu bé có sĩ thản là bé chỗ áo câu chuột cho tàu chỉ thì tôi mà thi gì bé muốn chỉ ba special committee nhất định thì city thật thời rồi phan không tờ bé muốn đâu luôn chỉ thì tôi mà thi cầu bé giờ cho city council là approve lúc buồn nào khó thì có final step lúc xưa hả bị ưu tiên đại contract bị part lâu liền tôi mà thi ít ta lâu liền tôi mà thi lâu tức là một chi to city attorney hết to city clerk basic thà pero này bao hay tiệt xuất xua câu chùa sau kế qua chẳng đông tới bể không chỉ là tin của nó là city chi liền tôi mà thi cầu bên nữa bị dân của tu sa quân thôi à nhớ cái uli nó giờ quý ông thả nó để xây dựng và xí xí hả ta chỉ của hai bên đó này hả tiệt tàu cá đại contract basis cái tàn họ xây dựng bị tính nhiên cái là một application bị vấn nhiên của tu license cho là mua đầu tí sai tàu và cũng chỉ bảo ấy sẽ bị một tàu lại permit under bị luôn bên đầu sư để xin được chỉ muốn đi tới vì em biết muốn nói chữ bộ phận nhất cho họ nhận đâu tận là thiên chất tổng trong cụ cụ thì là một đơn vị sĩ hại lâu liền tôi bằng thi lâu mà giờ lúc sĩ hại bé cũng sĩ hại trong đi lúc nó nhất đầu sĩ mà giờ lên nó sĩ đi thiết bị tàu hay tiệt còn bây giờ chủ động đồng việc khá thả để sẽ là của cho tới cho luôn cộng tiền các bé cho luôn tới cho luôn đầu ta là nó cũng mất kia rồi nè gì tây luôn sĩ cộng tiền thiết thi tuổi không là một chân nhiên chia cứ cho lúc buồn ta chỉ nên nó khó biết tận cho lâu liền tôi bằng thi năng cầu lâu còn áp lâu liền tôi bằng thi lâu là giờ đi chả còn tại giờ xí đi mua xí hở trong bị lòng đồng bị khá là thẳng giờ bị bỏ rong bị lên xin này tới tua cũng mà xin này contract với xí đi để bé muốn nó còn xin council giờ bị lấy chỉ bỏ rong sai để sai tôi tiền lấy tí chỉ mua cái công ty cái cũng giờ sai này contract rồi bây giờ chỉ sĩ học bây giờ watch tao luôn buồn tới chỉ dùng kỹ lúc xưa là sẽ được giờ li nó tỏ ca lúc lo liền nó làm tiếp lo tới bây giờ một cha lúc trong ship thả đồng phạm lịch trong lúc chi liền nó làm tiếp lo lúc trong ship thả tới hãy trong gì đó để sẽ được lúc tới thì giờ bị ức khó hơn được là một cha ta chỉ bị chỉ mua cái công tệ bây thì xí thì theo cứ ở tao bây bỏ trong hàng thì bây là một trong đây ship thả là một plan lúc buồn chí thì là ok thôi cho bé sang để xin bị những chỉ cả đi chua thế cầu làm gì hay gì chua chủ kia làm gì là quan chứ mà thiết ta những chỉ kia là lo mà chỉ ta chỉ lấy những chỉ công tệ nè bây giờ này nó là một trong lúc chí thì tôi mà tiếp lo bé có ship thả tới đây bỏ hay là chỉ tôi tỏ can là chí thì tôi mà thi gì quan đây chí thì tôi mà thi gì vì là tôi mà lấy cho đủ cho chơi nó bé chúa ta đó là xin ta là nó ám chúa ta là để bé chỉ công tệ đó nên nè chỉ li nam mô nên thì chỉ bảo thì bây giờ đi trả trong nên chỉ khả nam mô cho luôn nó cũng chia hai trong nên nè bị sâu bị sĩ tôi là của họ giờ li nam bị lấy những ba xia có chủ tế cả bé bông mù bé chỉ tàu cọc qua lúc buồn nòn xuôi ya cho chơi trâu là đi ta lòng còn này là lúc học kia lúc chỉ li tôi bằng thi gì bé một phan thân câu chuyện lúc chỉ li của bé giờ bé một trong thì city council giờ có final step vui mua
đại video bên mù shi thả món chi thì có bên được ở City Council phía đó này bao cho đó này sai hay tiền bì lơ hay cho lưu trong đi trả trong thị city anh em mà chỉ xe hay tiền do đi trả bây giờ thảo luận buộc đã chỉ trong proof từ do hay đi trả là mua địa chỉ lúc đó vừa có cái video nói cho là tôi chọn mình nó này sai rồi chỉ ta trả đi và mua paper nhớ cho họ vì để paper cho tôi hay lù ta chỉ nó lúc xưa hả thì cũng cho đi paper để paper họ chỉnh chân đồ này xứ để có này bỏ hay để họ chân những họ tư này thì chỉ tao tao dùng cái nè cái này dùng tu xe này rong xe này chỉ xe nó chỉ luôn là này xa thầu một cái chân cho là cái nó này ta vậy nên nào cho họ video thì xí đâu biết sao mà đã trình của mình thì đâu có lòng detail này. My name is Billy. I'm residing at 1340 Liberty Street in Oshkosh, Wisconsin, and I would like to take this opportunity to say thank you to Mr. Ben, the mayor, and the remaining of the city council of the city of Oshkosh, and many of you, a few of you might have know me, but the last couple of years, I became the president of this organization, the Hmong Service Center, and I have came here asked for your support. And when I took over the organization have no office except the tax ID remaining. And I do my best and come here asking for your support. And you guys been outstanding support the Hmong Service Center, and now with the limit funding to the organization account, we have reopened a small office for the Hmong Service Center for now. And tonight, I would like to ask all of you again to support our organization again. But the problem is that this year there was another group of Hmong residents here in Winnebago County, and came up and proclaimed to be the new group of the organization. And they went to the county executive office, and he decided that should be a joint event. And that's the problem we're having right now. And I can tell that she's also here. Her name is Mee Yang, and she's also here. And it is shocking to me that she also if this event is to go on, she want to be on board with us. And she also supporting her friend, one of her friends, the former president, that closed this organization down, OA. And he do one of his events in Green Bay, and he petitioned this. I'm aware that you all might have seen this petition also to shut this memorial day here in Oshkosh down. And that is, we cannot afford it. The organization cannot afford it. And somehow, something like this happened over the top. I have no clue. And another shocking turn to this event was that they have a more like a town hall meeting on the May 4th, and they suggest all their group, 4 of them, including Mee Yang, suggested that if this event to go on, there will be a violence and including weapons. And I'm very, very concerned. I got to the point that I think this event cannot go on due to the fact that they suggest violent fighting and weapons in this event. And as this event was broadcast and was posted on YouTube worldwide. And recently I just checked their YouTube again.
It's called the Suab Hmong News from Milwaukee, and they broadcast it in YouTube worldwide. And last couple of days, I went back to the site and looked at it. There was some comments that they should suggest that they should do gang agents and BD, and that's me. And I just can't understand why this group proclaimed to be the new group. What is the reason why they're suggesting such chaotic comment and statement broadcast in the worldwide? And how could the community afford that? I would like to know that. So that's what I have to say. And thank you for your time. I'm asking for your help again. And this event must go on. And I can see the danger of it. But I rely on the Oshkosh Police Department. They have enough power. They've been helping the Hmong Service Center wonderfully from the last two events. And I can give you an example. Okay, thank you. Okay. For 5 minutes is up. Okay, thank you. Hey, just in light of the threats of violence that Yes. you had, are you anticipating any other? I know you said you're relying upon the Oshkosh Police Department, and I know they've done some good work out through the last few years. Are you anticipating any additional measures of Yes, we do. Yeah, I'm in the process of contacting some outside private security firm to assist the Oshkosh Police Department too. And then I will, if possible, I will assign as many as possible of the security personnel from the Hmong Service Center to come and keep in the from the Oshkosh Police Department and the outside security firm too. So. I have a question. Mr. Lee? Mr. Lee, there was a requirement early on from Winnebago County, I believe, that there had to be a joint application for this, correct? And now you're asking the council to only award the application to you? Or are you willing to work with the other applicant that applied for this permit? That's we're gonna have to work out. Yeah, I mean, to be honest with you, I would prefer that, since we have a court hearing coming up in June 2nd to determine who is the legitimate president of the center, I would prefer that since this story just recently came up and by the other group, I would suggest and I would appreciate that if this event was, should just approve with the Hmong Service Center itself. And that is, I believe that is from the county, Videography County office too. It's not, he suggested it's a joint event, but it's not awarded to me or to her. It was he suggested he award to the Hmong Service Center. So, and that would be the board director of the Hmong Service Center. The application as it exists is a joint application. Correct. And the application that is before us. Right, and that's why I'm a little confused to what, if you can't work with the other applicant, I don't know how we can approve it as is. Mr. Mayor, before I say something, I would like to pass this to the council. That's right. Thank you. I probably take a little time, about 5 minutes. So, You have 5 minutes. If Okay. you use a little bit of time up, we need your name and address. okay, my name is Nick Blow. I live in Nina. My address is 923 Reading Avenue in Nina. Thank you. Mr. Mayor, I was resident of the Videography County for the last 30 years. And part of my life is
live in Oshkosh here. Before I want to say something to all the city council, this fundraising is very important to the Hmong Service Center because we have no funding at all. And this to the Memorial Weekend fundraising and the Labor Day weekend is very important to the Hmong Service Center. The reason bring me here tonight is to tell you about this paper that I just passed to you. Mee Yang, the other co-signer of the application, she held a meeting in May 4. And then, right after that, she wrote a petition. You probably see that in your desk already. We have a petition. Everybody, we have a petition. And then she also denied in front of the city attorney in the city clerk that she knew nothing about this picture. The former president of the Hmong Service Center, who closed the office completely in 2008. He also the chairman of the election chair for Mee Yang. Can we focus on the event? And also, he also had his own tournament in Green Bay that is going to hold at the same weekend in Green Bay. And he also here tonight. And I would like you to approve the permit to the Hmong Service Center if Mr. Vang and Mee Yang want to have a tournament with them, let them go to Green Bay. I know that this tournament is bringing a lot of economy to the city of Oshkosh, to the small business, and we also want this fundraising to support the Hmong Service Center. And I ask you to support. As a resident in the Videography County for the last 30 years, I ask you that this tournament, this fundraising is very, very important to the Hmong in Oshkosh. Thank you. Thank you. My name is Mee Yang. I am the new elected president of the Hmong Service Center. I have been a member of this organization for 27 years. I have been very active with this organization, with every president, including Mr. B. Lee. I supported Mr. B. Lee greatly in the last 2 years during his term. I voted him into office. I just want to say that Mr. B. Lee and his board of directors term expired after 2 years, and that was December 31st, 2013. The last 2 years, they held 4 major tournaments, the Memorial Day weekend and the Labor Day. 4 major tournaments total, which amounted to hundreds and thousands of dollars. And those dollars were gone missing. There were no report after each event. When members and community asked what happened to them, we were told not to ask. We were told those are financial information are confidential. Members have no right to see, which we don't believe that's true. In the last 2 years, no staff hired, no services, pretty much no nothing. Mr. B. Lee's term came to an end after 2 years on December 31st, 2013. The members of the organization decided to hold an election after Mr. B. Lee refused to do that because he didn't want a new person to come into office and take over. So then, I want you to focus on the tournament. Thank you. Do you want the tournament or not? I will. After I was elected into office, we began to battle against who is supposed to lead the organization. Now, currently we have a civil case pending in court. June 2nd will be the first court date to decide who is the legitimate. Because of the pending case in court, the county Hmong
Mark Harris decided that it would be to the best interest of the organization and the members that both Billy and I conduct this event as co-chair, which I agree. And we signed the county contracts, we signed the city permit application, but Mr. Billy has continued to refuse to work with me, and that's pretty much what the problem is here. On April 6th, Mr. Billy and his board, or his group, signed some agreements with me and my administration that we are going to work together. And I believe the city has a copy of this. He signed this on April 6th, that we are going to work together to promote this event and to make the best out of it. But after this was done, everything was signed and completed with the city. We were waiting for approval and all that. I reached out to Mr. Billy since April 13th to work with me, to work with the members of the association to move on to this event. He has continued to refuse to work with me, and we've been emailing back and forth, and Pam and the city attorney, the county, they were all being copied on all the emails that we've been emailing back and forth, trying to work with each other. All I got from Mr. Billy was just like one attack after another. He would not talk to me about the event at all. One of the things that we were supposed to work on was to hold a community meeting, a public meeting with the members that we claimed to lead. And we're supposed to work together on this. I reached out to him since the 13th. He did not want anything to do with the community meeting. He did not want anything to do with me. Until I finally decided that I'm going to find a place, a date and a time, and I will tell him that, which I did. And he refused to attend, and that was the Sunday, May 4th public meeting. At that meeting, we were basically discussing about the civil case, and we were discussing about the planning of the Memorial Day event. There was no threat whatsoever made at that meeting at all. There were like 70, 80 people who attended in that meeting. People were concerned that if B. Lee and his group is not cooperating with us, that they feared that there might be physical harm, there might be violence. Yes, they did mention that. They were concerned for public safety because this type of event is supposed to be fun and enjoyable, not to mention the fact that it brings benefits to the association. And we want to keep it that way. But because of lack of cooperation from Mr. B. Lee and his group, it kind of led to concerns of the people, of the community, that they fear. And people are talking about being afraid to come. And I am concerned about that too. And I wish that he would step up and cooperate with me because all I want is the best for this organization. Thank you. Move to the city council mua cũng bị check the contract cho đâu là ba work đi ăn along giờ li non được thiết tờ lưu trữ gì mù đa cho tỷ tam luôn đa cho họ city mong tờ hai tiệp bê lưu trong ship thả chi thì tỷ bao và bê thả nhất là tàu trả bằng xong lúc ta la lúc bò nhở nên dòng ta này nên chia nên cáiตัวcổng lúc trong sa lan nàyเขาว่าเราไปจะเรียนสิไปสั่งเชิดซึ่งอย่ามัวจอเราตรงในตัวในเชิดซึ่งให้เดียอีกอย่างหนึ่งจีกงเตลีมีเลยจ้าน้องอย่างในเยอะเราบุญเดอแล้วว่าชีจีชีล้วนนะจะ有冇给股给仓只要เราแต่ในเรา别是เชิดซึ่งจะ要เราแต่ในเราgiờ li nó nên tàu trai nên thiệt xa hay thiệt đi chả nó nên sai chả tàu bê là thiệt bê là một đợt lỡ ua đợt lỡ cổng tè nên mà chơi xứ luôn chia bê xí thả không tới giờ khó nó mi ấy khó bên trai chả một cái cuốn sổ bê vô li chả bê thiệt giả cho cái cuốn sổ đi thái tàu ta chỉ bị mua bê cho luôn nó cho là muốn sáng cho họ tắm luôn hay tiền lúc tới biết thả cho yêu chế lái một tua mì
bé thả cho hai thì cho tú cho là một xin đầu xin tua bé thả cho hai thì bé một chỉ cái cũng cho bé lúc buồn bé lúc đó nên cho quân địa quân sĩ cho lâu nên nên tua tụ của nhất là thiên nên quần họ của mua đi nào chỉ mua nè trở đi cũng cho chỉ mua bé tại video nhớ trong lúc là Suab Hmong của tụ khen bé thay tàu bé cho lù bé cho chỉ tàu là nhân nhau học cho má ta bé chỉ mới cho lù bé cho tàu hơn này thì vô tua mi bây giờ vô tàu hơn này thì vô chỉ cái cũng chọn bé thơ xanh bé ship thả này thì ôn nó bé vô đi chả thiên đi vô đi thái có chỉ một cái cũng chọn ta chỉ để cho bé cho lù muốn chẳng giờ đây họ nói giờ lưu trữ gì lưu sĩ cho là một chữ bé nhớ đầu xin đi mò tí cầu bé nữa quan lên tới đến tới trong một hai đầu cho tạm luôn tí sĩ ta là tạm luôn từ mua bé lại video nhá ở YouTube chỉ đi từ bản tin lâu cho là một trò ít từ tôi chẳng sử mong tạm luôn nông xài cho lưu đâu là ta chỉ mua đã chỉ mong tới từ Chief of Police là thơ tạm luôn từ tôi đầu sĩ tí sĩ để từ tôi muốn cho luôn rồi cho City Council hết ya là từ sai ta bây giờ video là chỉ muốn nói chuyện đây là bị tao để giảng sư giờ này nó mong ta bị muốn tao trả đâu ya họ lo cha lại bỏ tao hết ya giờ ít tao chỉ cần tên lấy tao nó vô đi trả tao luôn buồn nó khó trong cha muốn vô trên giờ này nó lại thiên đi mua lại print vô chỉ proof nhớ đầu mong ta còn nói rằng ở trên nè có thiệt là nó này sẽ được bao thiệt là nó trong cái tin này ra bị tao giả ha không là họ sáng nó không có tay chờ nó là dân có tay chờ lúc đó họ này họ chân nè cho đi làm mù thay rồi nếu muốn dành cho luôn nó cho họ xử lý sự tứ chỉ giàu quan đây bé mù sản cho lên tư bản thì nếu cô muốn dẫn tàu tí cho luôn nó cho họ sản hết nha lúc cho lên tư bản thì bây giờ ba xia một chỉ cái cũng cho họ sản tí xì giờ lên nó sản hay tôi là cụ tù lá con mày ngoài là cụ tù lá con mày hết nha cho yêu chỉ chơi hơn ở xứ cụ cho nên cũng chân to hết nha giấy cho nên gian dàng giấy cho nên ta hữu bây giờ cho nên sợ là thiệt cho cái giờ họ cho cái trong nó sẽ là tàu sinh bé chỉ tàu sáng cho hay thì bé một chỉ cái cũng cho ít lúc sáng từng là ít trong lâu nhưng mà từng giờ nên chỉ trong bé thọ nên một nụ cho tạm được cái gì vì bị tư sĩ lúc chú ý nó bé thì vấn đề nhớ đầu tiên là để chỉ một chỉ thọ thì nó cho tí lúc chỉ nó là chỉ chủ bé nhớ là họ sáng đấy thì cái bé mà một chỉ cho tạm luôn bé mà một nụ là đây giờ cho chat sai đây là video là cái bé một nụ là sẽ là hành trạng cái chuyện to là cái cũng chân to hành trạng là cũng sẽ tự tạm luôn chị lấy bao họ chân được nhé bây giờ nó ở trong cầu bị thiệt cho họ cái là chủ bê họ nó bông đã có một trò bị cái lùi của ta của hành trò này vấn đề hành trạng bị yên chân tổng trò bê vấn đề hành trạng này tư chỉ bao hành cái gì lúc nào là có này chỉ tăng mà chỉ nhớ đâu thì xử lý nữa nè đây lúc nó một bỏ thơ nữa cho cái tin anh trả cái giờ đi nó thì chữ sĩ đây là cho đi nó tỏ ca để cho lúc nữa sau đi nó mù tỏ ca trên thì nó bản thi của bé là trong new station box 11 nếu cô tàu tôi một cover cho bé lúc buồn nó giờ mình đi trả họ chỉ mua thì họ chưa sáng giờ bị park bây giờ tàu không thì là cũng chưa sáng hay thì trả ít chế cái tin ra là chỉ bao khoản chết thì nó họ chỉ tôi một tăng ba tăng chế cho bị park chỉ cho cái trò dài bây giờ nó là do mất cha sở sự cho họ cho public America có sẽ được bao cho để cho bây giờ nó sau tôi của đây là chỉ trong cái trò dài bây giờ nó bây giờ mỗi cái video nó cho mình nó nên sai thế nếu ta cũng chỉ nhớ là mua all station tôi cover your channel của each channel all đó là lúc ta qua mỗi lần ta chơi rồi là giờ này nào là cũng interview chỉ tao cũng là cũng interview về party á là cũng là interview mình chỉ nhé mà giờ nào cũng yêu quá cho lu thả mình chỉ đó này thế giống món này video nó cho mình đó này cái này nó khá video nè
chỉ có cho mình đi sai còn nên họ bỏ nhà cho tao nó chứ nên chỉ dùng hay à thì chỉ cho tao biết rằng nên chỉ dùng hay à nên bao bên lúc còn nó thì chỉ một hôm cả nè chỉ mới ít tu staff chỉ mới cost service cho nên họ trong ta nó biết chỉ bao cho là mua đi trả ta là ta chỉ là hay đôi trả new xe nó chứ mà lại thì bên lúc còn mà lo một nó service mà bây giờ cứ cho nên nó lo quay nhà nó ở trong nó lo tao đã chỉ cái tin trả nên sai lại video nó giấy lại bỏ hết kia hay thì quan nên nhớ muốn cho tới chúng ta lấy in ba cho tao nói chúng ta biết sự in ba nó bây giờ chỉ tao nữa nè nên còn nó cũng có cho nên sai nên mà chỉ share cho lúc nào bây giờ. A major fundraiser for the Hmong community in Winnebago County this weekend has been canceled. On Memorial Day weekends for the past couple of years, the Hmong Service Center in Oshkosh has hosted an annual soccer tournament. But the city says there was too much confusion about the leadership of that group. Fox 11's Ken Dorn has balanced coverage. Community Park on the north side of Oshkosh is normally bustling with thousands of people on Memorial Day weekend, but this year will be different. Absolutely devastating, and I couldn't believe it myself. B. Lee says he is the president of the Hmong Service Center in Oshkosh, the group that organizes the weekend festival and soccer tournament. Lee said the event can bring in more than $20,000 for the service center. We plan it for job training for help the elderly people, handicapped, and the people that need help. But the city of Oshkosh denied the group a permit to hold the event this year because of a dispute between Lee and another woman. Both claimed to be leader of the group. Because of the dispute, the city said the event could not go on, and county parks officials plan to put up barricades in the part of the park where the festival takes place. People, vendors, participants, whomever might not have gotten a message and might be coming in, and there could be a possibility of trying to set up and so forth. We want to avoid that. It's kind of a service to the Hmong community. Lee worries the loss of funding could cause the service center to close its doors. That's a big possibility. Many of the park's pavilions are also rented out during the festival. Wei says that will cost the county about $3,000 in lost revenue, but he says he hopes the group will have its issues worked out in time to hold its other major fundraiser here at the park over Labor Day. Wei says other parts of the park will still be open for visitors. In Oshkosh, Chad Doran, Fox 11 News. A lawsuit to resolve the leadership dispute will be heard by a Winnebago County judge a week from Monday. Cái tin anh cha, bây giờ mình nhớ là chỉ chơi đàn mà thoát đàn nữa. Vì hai tí lúc tư dù cho cái đàn này ở trời tàu dù cá nè. Quay tụi thầy cho trời lúc rê lúc rò, chỉ nhớ yêu một đàn sau thằng cá nào là. Khả năng vậy khả simple reason thì hai tiệm đi cha, bây lúc rê lúc rò không thấy mày. Nên những bao hai tiệm là to cho nó biết chúng mà không cần. Đây là thổ bí bên chỉ mua nó liền thì nhà ta là bên chỉ tàu cho bùn nó là một kia chỉ tàu nhiên chia là một trà lúc còn hậu còn là bên sẽ lấy những bỏ giả hậu đó nè ta chỉ ở trong ta là nói những nàng cầu phá đối cho phá nó cứ hay còn chơi chơi cơ gì chồng phá giờ chỉ tàu service chỉ tàu không cần là cái nhiên nó đã chi là nhá họ tư là ô đi nhà ta cũng chân tàu ta sẽ lấy nên một check của account balance từ zero là nhá trong cả cái này bé cũng mới từ cho nên chơi qua nhà lúc chơi lúc rồi nó một bằng sĩ và sẽ chẳng ai tiền nên mới chơi như nào thứ ta là thế rồi bé cho mình nên nói chỉ có bằng sĩ sẽ là hai thì chỉ mà ôn nó này cho thấy cho và ít gì bé chỉ chơi xíu trong lúc còn hồ nó đây đâu thứ ta là từ chỉ sẽ là một kho chỉ sẽ là một tàu chẳng sẽ là một tàu thân họ nó ủa thế nếu nói ít từ bây giờ này trong đi cô nó chỉ sẽ là hai là yếu tàu sẽ là hai cái tàu sẽ là hai nữa cái tin anh cha cô lúc chạy lúc nhang cô tay nhẹ tay chia cô lúc xí hở cô lúc làm chỉ muốn gì nữa cô chẳng tao cái khác thì nó muốn gì à họ bây giờ là tiền xin nó bây chỉ muốn lên từ yếu nó tàu hai tàu là thế rồi cho nó tàu mua thì chỉ cho hai tàu chỉ mua này bây chỉ mua điểm mua gì chỉ mua nào mua trừ nhá có tư là bây giờ muốn chạy in cơ nó có thấy cũ là xưa á vì lý nó ít tu nữ trong đi cũ nó cũ chỉ muốn bây nào ở chứ nè
我也多年这天那天好事也为你讲，弄到估计只写上了海。被某一字，因chỉ thử被了半年了，但是被多到路是很难了。giờ cho trong đi cũ là chỉ sợ là hai bé yêu đi trả cái tin này trả bé lúc nâng tận đây là yêu một sau đó họ từ bé bưởi hay nè họ nó cũng sát thảo món cha đó bé chồng không nhớ lúc tiền tây nào chỉ hay nhớ là lúc tây chờ từ lúc sáng từ lúc rõ từ小问nâng rong đó sao小问nâng đa nâng rong tiền cá tây nâng đa cá đủ nâng đa yêu chỉ cho bé chế nâng một trong cho cái bản mình chỉ muốn tay muốn chơi chỉ muốn nào muốn chơi chỉ muốn để muốn chỉ tự giàu thâu là chỉ nhau tôi đâu thấy chơi nó này phân cho mấy tôi cần cho cần chơi thiệt cho cái rong ta chỉ có trả mấy tôi thiệt cho cái thẻ cho lâu cho lúc xưa thì tôi cũng chỉ hài cho rong đi bị thế cũng nó mấy tôi lo như thế chơi nó chỉ nhau mấy tôi giờ rong đi nó là nè trả cho也是那啥进步可能很正呢。thâu li nam mô u cha mẹ đó này nè u chơi khó chịu chân chân u mất trò đâu tỏ cơ nên sao mà một chơi nè lúc nào này tua là xa còn này bỏ hắn nó này mà một chơi hiện mẹ nó đó này vấn đề ít liền cho chân chẳng cho hắn đó u mất thế đó này bây giờ chỉ thả mình gì sẽ này cho nhiều cái gì này phổ thông cũng mất xe thế thầu này bỏ tay ở trong đi nó giờ đi nó tỏ cá lúc chỉ thì lúc nào mất thả nó đây ta bây giờ hai mẹ đó này hai tiền lúc chỉ thì nó mà thích cầu gì vì thế người khăn ai cô trả tới lúc trong sĩ thả trong đi nó nhớ là tỏ trả mình trong lúc trẻ nếu cô chỉ muốn cho lù thả có ta rồi cho nó bê sẵn thì tao đã hạ sai là cô muốn cần thằng muốn gì muốn khó đều cho họ rồi rong cha cho một trò sư để bé cô bỏ chỉ ta ta chỉ nếu cô đấy không press conference giá trầu tư nhớ đâu lúc chỉ thì nó thích cười ở phạt ở blog tỏ cá lúc không xích thẳng cứ thầu một lần để chỉ cũng thêm mấy đâu nè hay thì nhớ đâu lúc không xích thẳng đó giờ lên một sai đại video đi thay trái ít số một nếu muốn gì muốn kho cho tôi một post cho nhau ở YouTube đi cho luôn đó cũng chân to hay thì chua chậu một xem lại nhờ chị bé thế chị cho nó cho uống giá tàu mà xứ nếu chỉ thả cho hay thì ở trong non thì chị cho sự đó nó thì cho đi trả đây nụ thiệt đi trả nên chỉ thả cho ý lọ ở nó họ ta mình đi ra đây cần gòn đi chị cho khả năng vấn đề này đi chị cũng tin câu nó có thể chua chậu trâu lòng đi chị cũng thiết chị chua tiền chị chắc chị chia xa chị số lần số từ và bỏ hai cái phát được quan chỉ cho Billy hai tới lò cho họ hai tiền giờ cứu thế chuột trẻ ư mó xiêm bảo lý nó cho tới mình nó mó xiêm bảo lý nó cho lúc còn hồng nó qua trả giá ta lò lấy cho cứu và họ từ chỉ nhớ chỉ sợ lò hại Billy lo luôn nào mà trên video hay mua là cho em bị chơi lử trong cái này video ít số mong đã tới đó để chụp hai tàu cha để xin nhớ chỉ chơi cũng chạy qua chỉ tàu bài nông thiết chỉ tàu mong nó muốn cho hai chơi đi cũng nó nhớ đó video xứ mà qua đi năm nay sẽ là qua đi năm đâu đi nữa lưu sĩ hả là cho trong nước nó là cho áp phạt của yêu bé sai cha mình nè cho nó cho vấn đề nè cũng họ vấn đề nè chỉ yêu mà mình cha thiết chuột tiền nhau lúc Ashka nó xin nè vì là nhau lúc Ashka nó không tí xí nên sợ là nhau lúc Ashka nó tí xí em quay chạy vô nhà mình cha thiết chỉ chuột tiền nhau sợ là hai xứ này vậy thì hai chỉ sợ là hai này vậy chỉ muốn thế hai giờ Billy mà xem bảo lên đâu giờ Billy bảo họ tiêu chỉ Billy chỉ sợ là hai Billy đâu khát tiêu lúc xưa là mà sao nuôi hai tiền lừa tụi đâu khát tiêu là nuôi yêu tụi khen cha nhưng mà mua hai lừa tụi giờ yêu bỏ hai cái chi giờ yêu hai xí yêu question xí yêu chỉ question yêu sao một blend lừa tụi đâu yêu cho tới mình lúc nào sao mua hai lừa tụi cho tới mình giá ta lo cho cái cho giá ta lo lòng bơi yêu cho cái thầu trên lúc nào nè họ nói yêu chỉ cái gì đó thì nó tin anh cha
chỉ ta đi nó bị li tao hay ít lo lù hay tiệt quan đây cho tới mình nó chừng xì xứ qua thầu lúa chua lên đó phạt của bé nhưng mà tôi hay trong bị li để cứu tiếc cho trẻ ư nhưng bạn phải nhớ không bị li đến bị li khăn là lúc xưa là cũng chỉ tao sáng cho ý là chỉ trong lúc cùng học cũng chỉ tao bao số cho là có sáng cho nên lúc nào bé là buồn đi nó giờ lần từ giờ bị đi tụi tỉ khăn là cũng sáng bao biết giờ chỉ cũng chơi trả tụi tỉ khăn là giờ bị đi tụi khen sức ở nào cũng có pha mang đi nó nên giờ mình cho một thả trong là họ nó cho một số lúc trong sai video là tao cái nè họ nó giờ là lụt té rồi bị là đây luôn là cho đi nào mà nhớ cho lúc xưa là trong vai trong bây giờ mình ít tuổi advisor khi cho buồn nó để cô tao hãy ít lo hãy tiền bé khả năng dùng nó mà giờ tỏng đây nó bé dùng một cái sĩ cho nên cho nâng của tôi cần cái chai nữa nhưng mà gọi là chỉ số 3 bên kia thì nó còn nó sẽ cũng bên chân này cho tổng nó nè mà của hai linh nó đâu chúng ta giờ hai tiền cái cho thứ tỷ cho linh co để chế cho进度了被指头呢，也是要来教材高，也被有头了路上呢。但是问给自己问给也自己业务呢，但是自己只问给点自己得摸呢。để qua đi là đó các bạn đi, bây giờ cái từ mùa cũng很高更高，也是弄那cũng bảo họ chân họ chủ đề các bạn đi các bạn chỉ要了。ก็จะมาเป็นสื่อมวยที่เรารู้ล่าบอกลีนะเราพาเด็กจะไปสังเกตตอนไหนหนึ่งเต้นนะท่องหนอเขาก็สาก็ถูกแข่งกันรงตอนนี้นะจีจีนยังหายเขาชอบหายเลยนะมั้งว่าลีนะเราก็วันดีนะไอ้กูเต้เลยเป้เลยรู้จักจังจังวันนั้นเราไม่จะเรามองหายnhất làเราต้องชิดถามเลยตรงนี้ใช่ไหมนะกูอยู่ว่าmua bị lì có press conference lúc chi lì nó làm thi cầu gì đó là trâu bỏ thân ở trong trong này hay bia giá ta lo bé hay là có về đây rồi này chia bao chia bỏ chia chỉ bao là chia nó lúc về để chỉ cứ mua sắm mê khả năng hay bia là thời chi tu đầu thân là nó trong đó chỉ cho tới mình là dân lương tư mà dân lên nó và thôi lên đó cũng mà tăng lên cho mình gặp ta một tí gì bây giờ cũng có tăng vì nên vì nó đâu nên là tòng nên bao hay là bắt than giá ta lo giờ bị freedom lee tụ lòng bắt than giờ phòn thọ là dàn ca lô thọ ao lúc này tụ treasure là dàn tụ chia nhia dàn chế lâu là dàn trả chế lâu tụ mua sai cho trong bị part giờ phải ta lâu là giờ bà đâu ít tụ mua giờ tu gì trong tụ là giờ trồng vai trong tụ tú ít tụ mua chiếc xe và chia sẻ hay thì cái tông là sau nhiên họ trong bị part giờ tông hơi lâu là giờ tích lâu tụ nó giờ tụ ta để bỏ là hai lù họ xí đi cho nó cũng tiền bì nè ít tụ mua là chiếc xe chia sẻ cái tông là một tấm tên là giờ trò lì ít tụ mua tụ này giờ mì cà tụ này giờ qua lòng đấy cho họ là tụ này giờ bì ít tụ bông dư bì chú là cho bì cana lúc xưa bé sải tông là nó giờ perisha tụ nó đừng có hài lù cho họ xí đi tiếp ta xí mà ở bé tu hài thì chúng ta sẽ học để chỉ cho được họ nè để cho lên đó là mua lấy cho nó giờ cho mua bề con bê nè cho nó giờ cho mua bề con bê gì lần nào cho nhớ tỏ cá sẵn trong lâu nó
rồi nó mà tu giờ cho họ bảo bao là nó giờ trong vai chồng giờ chế sản chồng tu thời cho sở chế cho họ chế sản chồng họ mong Wisconsin nào cho mong cầu gì sản khi là nó đây à trong vai chồng giờ tu làm chair all over Labor Day ở trong ta là nó và chỉ muốn ý à report đã chỉ lo li tụ thi o chỉ muốn về phong bê đã chỉ mà giờ ít tu nữa họ bảo lâu giờ nọ ba lâu từ hai đầu này lưu chi thì tôi mà thi bao lâu hay gì nọ ba lâu giờ thật thơ thứ ba thằng bê sai là tôi lúc còn nó buồn thời gì chọc lâu nọ ba lâu thiết trong vai trong cái giờ o tu nữa trâu tu chưa lâu lưu lúa hậu lử cho nó say cái chuồn trên cái lâu tu sai lử nhá cho cái lưu dây lưu tròn lúc còn nó ta chỉ ở trong ta là nó cái chỉ xe là mua cái lúc còn nó dành trong lâu nó thiết chỉ xí sau đi nào mù chẳng mua đi là chẳng bị thu tao áo tu là bé tu nhua và xã thì lúc họ rồi thi đầu là nó thế tu y giờ là tu secretary chair jadi lau tu nói giờ trả giấy tu mua ít tu giờ mua tu nói trong giờ tu chẳng lúa thế ít tu giờ chia tu lau cho nó chỉ mua về phong phê nó chỉ cho nó lò bảo cá là để xin tới giờ phê tu và lại cho phúc là lòng sơ lại nè giờ con nó cũng muốn thả lên nó nè em quên mua y vuông đằng nó có press conference là cho là một trâu họ thơ còn sẽ được bao hay thì cho thơ chỉ cái cuốn thọ cho bé lúc cổng nó giờ lên từ cho bao lại cho chỉ bao nhá đến chỉ bỏ em thì lên nó đi sẽ rồi em đi họ sai thì sai đây trong đi đàn nè cho sợ là của nó tụ ở tụ là của sáng sinh nó tụ thất thất tụ nó giờ nọ cho li nhất rồi hồi giờ nó để cái tụ mua nhất rồi cũng không kia họ tụ gì là nó mù tụ sợ là nó cho sa xì sa tỏ giờ tông hơi lâuวันนี้กูยังทุ่มโบด member เลยโบดเดี๋ยวเติมยัดตัวของผมมองเทียเป็นกูโมจารีชาหญิงเล่นโบดตั้งแต่โอเคเดี๋ยวใช่ไหมอีกทีแล้วกูหาตัวจิตเอาเทียนะเกี่ยวกับเราตัวจังเช่นกูตัวเราเป็นยันเราชาลาเทียมว่ามันถัดจอดเขาตั้งเราตัวตัวต่อกูชาลเราถ้าตัวเราอย่าว่าอีตัวซีเนียร์ advisor ยัดตัวของลูกของเรามันทันทีเลยนะอย่าจังหวะช่วงตัวต่อก็ต่อยันหนองเรานี่ตัว senior advisor ยัดตัวเราเทียนึกว่าตัว founder ตัวลูกของHmong Service Center เนาะจุดสีเราตัวตัวช่วงที่สี่จะว่าอีจับเราหมดเลยเทียกูเสียเดียวอาจารย์จิตตั้งเราเลยเสนอตัวเสนอเรา press conference อายุจีนซื้อได้rồi mong tiền đây ở bỏจิตตั้งđể chỉ cũng tương với cho bên nào hay là nhà xã bao là tao đây nào tôi say Oshkosh thiên nè cái bỏ hay thì là trong đi chả trong khi nào mù bây giờ mù thả mê trong là lúc labor để ở park of lâu nào muốn chân tàu hay thế này cho nên chi cái tin nên trả cho chú chúa cái tin phong dư phải tao là hà lúc sáng lúc tết trời này giờ tao trong nông trong sale đi nào xong nào mong Oshkosh của em mua lúc labor để lo đi trên nhà chơi chồng cho nên tôi cộng là của hai cho nên sẽ là hai tiền khai yo tết tao cho nên hai tiền mua thiết chỉ mua nó của tết chỉ tao vì chẳng chỗ cầu tận nu tao tên nó chỉ bao đã chỉ có chủ sĩ nè giờ yo hai cho nên hai tiền chỉ mua nó là trả họ mua giờ hai cho nên hai tiền mua nó là trả họ chỉ mua giờ lên nó của chỗ tết tao lên nó cho nên sư bé lâu tu chẳng cho nhau chỉ tàu bia vậy cũng chỉ tàu tết đi chả thì tàu đi chả mình chỗ này cũng giờ sáng thì là cũng những chỗ bao gì thì nó thiết xứ thì qua đi nó đi sẽ rồi giờ bé họ một trăm mong ba tàu nhân chỗ này sẽ rồi tôi cộng là giờ bé sẽ là trăm mong giờ ba chỉ nhân chỉ tàu cho trong nó là
họ cha cho bé chồng mong nên chỉ sao cũng xia giờ bé trong đó nó muốn hay tiền nút tư lời để lấy bên này như chủ đó cá chủ sĩ nút tận tua nữa ngoài đi nó đâu nè lúc mà Memorial Day là ý à cầu thiết nên sao ta cái chia xia bé lúc giờ Oshkosh chừng nhỏ bé lúc còn học chừng nhỏ ở luôn buồn là chừng nhỏ nữa thả mê mê hay gì lúc xa lên tu vì là cái mùa đã im lùa cho về county cho nó chữ bé hay gì bé ba nó chỉ sụp chạy qua lúc chua lên tu là còn cho xin đó tới cho là working bác sĩ đó nó chữ lấy bao cả trên là lấy chỉ cả lấy thì hãy có đâu cũ thì của hãy cho anh không lấy chỉ một chân giờ bé trong đó là chỉ tiền thì bé chỉ bao tí luôn bốn năm mùng thì chỉ họ nói chỉ thay thì bé chỉ sớm chạy họ nói giờ là lù họ xí lấy những mua cho bé thử chi nhưng mà thi cầu bé lấy những sau hay tiền nên cho ta một kho nên trong đó nó có tiền nên mà ta tôn chỉ bé giờ thằng bố hay lo lù đi nói chỉ cứ xa thì tụi nó mò những cái xe thì giờ đi chào lời là nè nhưng nó vì là cô tao một hai ít lúa thì chỉ khả năng là có một chỉ thầu thì cũng muốn thả đi nó cho nên cho nên cho gì sau đó còn đi bao lúc xí hở nhưng là dễ là sau đó những tòn trong xe những mà sao sự đã chỉ lúc nào cũng tu xe hay thì cho chỉ tới khó sao sự tu kia trong đó nè trong đó lúc buồn nó ta chỉ khả năng có chân là thì những mà tàu thả đó nè sau đó cho nên nó nên cũng muốn cho nên cho gì sau đó tàu hay cho cú hay tiền nên cũng nó xử lý sao tôi cho mong Wisconsin tàu cha tàu quân tôi dù lý áo và thí đâu là nó hay tiền lúc muốn cho lý hào Oshkosh nó tàu muốn nhai một đôi bề là mà tàu đây nó với chỉ muốn nhớ rồi Oshkosh gì là những muốn nhớ đôi bề xứ mà đây cũng nhà xía đây cũng mua tụ của còn nói cho sao xử nó phụ tôi cho cú là nhận trí cũng là cú thà thì xin lúc nó bé có lúc public meeting đó là vì ông cha họ chân cho nên cho nên chỉ cái tin cha sẽ là gì à giờ lần tiêu vô hai ly cha là phía mình cho nên là gì à lúc buồn ít chữ mua Labor Day nhá Oshkosh nó dân chừng nhá Oshkosh nó lử lú rò lử tu nâng là họ xả mù qua đó họ tư tấn trà họ tư là họ này là lúc chỉ lúc lo và ít chữ nhớ cho Oshkosh nó nè để bé lú chừng nhớ nè lử lú giờ lử tu chữ lú mới chạy mới mang đi nào rồi tin anh trà sẽ đợi nên cho nhà xe nên giàu xe cũng là cũng họ nói giờ public event chỉ chế đơn tư để xí mà nên cũng tàu nhà xe hay tiền tàu mấy cho lú trong đi nào bố phổ một tia lúc nào cũng tàu mất cha là việc mất cha cả vâng rồi đi sẽ đợi thì cả bé sau tàu tàu được cái nữa mà thì lử nia lử rau bây giờ thì bé trong nó bé ở ba tàu là bé mà có sĩ cộng bé ba chỉ tàu là lử rau bé ba tàu nếu bạn đi sẽ đợi cho cái ta nếu qua còn là chỉ sống vào trong nhà ta là bút rồi sẽ đợi thiết sẽ đợi sáu ta cho cái xe sau đi làm mù bây giờ muốn chạy in đi mẹ nó nè hạt giờ luôn đi park về xong nói giờ trong óc xe đi bùa chơi cho nó làm về park với cô hay tua hạt giờ có bé lúc còn hậu vô chủ một thể không đi nào đâu lại lúc park thì giờ bé lúc ta chỉ thầu bị lên nu do hạt giờ cô đi nói với họ lên một thể không đi nó park của sign contract đâu lại thì park hạt giờ thể không đi nó chỉ xài để bé sign contract của nè giờ sign thì giờ chủ sign đó to xứ giờ chỉ sign đó to thì bé chỉ sign thầu lớn bao hạt giờ là giờ chỉ tao working là là chỉ xe chỉ một thể họ lấy chỉ một thể nó xài đi chả lấy sự chia lúc buồn nó là mù chia là trong nó sức là tỏ tên nó mù vì nếu mà trong đừng đầu tư sao lúc buồn nó lúc xưa nó ta chỉ bê của họ không
giờ tụ mua chạy thì ý lòng qua là giờ bé chỉ thể bé muốn cho mù thì giờ bông mù chiều bông trong nó bông tỏ đây nó giờ đi nó thầu bỏ tao hay tiền bi lấy chỉ cả thể là giờ lấy chỉ tao qua lấy sụp chia lúc của nó tua mù chạy tao hay tiền sụp chia lúc còn nó tua mù đi bao thì bé lúc còn nó cái cứ nó giờ lúc bù nó xứ cú tiêu là một sáng ra rồi cú khá bị nó hay thì bé vô đi chả là cho lúc nó nên sai trả bé là cho lúc còn học ta chỉ bé chỉ tao cho lúc còn học đó cái tin nên chả bé chỉ tao là ý khó học được cho lúc còn học đi bé chỉ tao ý này tao đã transfer học lúc còn học nó bé chủ là chỉ trong lâu nó tao sẽ đợi đầu xứ mà giờ đi nó bé cái khâu tê là chỉ nhớ anh được bị lấy tàn thọ lấy chỉ transfer ý giả đã chỉ là tao bé nếu nó yêu thấy cái khâu nung đi trong đi nó qua còn học tu yêu chủ yếu muốn cho nhẹ họ cũng học qua khâu là một thèm mà kia do để xin nó là bán nó giờ là chỉ tao nó lấy chỉ thèm lấy sử dụng bóng mù của lý này xả đi chả của cho khả năng officer board member thì nó là thế nào cũng kẻ của lý nó nè bây giờ bỏ sang sai trả tao bây là lấy những cái share đầu bây giờ những đá chỉ là bây là tao chỉ bây là tao ngà chỉ ở bây của tao bây nó chỉ là bây của tao tỏ tên nó của tao bây lúc bây lúc còn của tao bây cả member là chỉ chua lúc gì lúc rồi bây giờ nó kia bây là một ship ba thể tàu khó ao chế ít buổi chơi cho nó làm nó bây thì là một nạn thì số 2 bây thì là một ship sầu tàu ao chế ít buổi chơi cho nó làm nếu Friday thì đi cầu chi thầu nạn thì cơ kia là cơ không cảm là tiêu của sói đây check tàu tỉnh park chân cỏ tàu lúc buồn nó tàu bây lúc còn học tàu bây giờ bây sẵn bây giờ chỉ chua còn nào cũng muốn thẳng thì đâu nè bây giờ nên nhớ giờ yêu có yêu tao nói yêu mà qua yêu chỉ tao nói yêu chỉ qua yêu quý tôi trong thấy cho yêu tự nhiên nước ngoài thì yêu cho cùng hậu yêu chỉ yêu cho chân cho chủ để xíu mà cho họ chỉ tao nói là yêu sự mất cho cả tua mù nên xa cả trong nữa nhưng chỉ nhớ bé cho nhân hát thì nó cho là thể đi cái nên cha bé cũng giỏi những ý dạng của đi nè ta chỉ khả năng khi nó nè thì bé là hơn cho nên là bé chú bé share đó share đã lo một ít nào là uo cả tao cho được nó cho nên chỉ giờ bé giờ tao nói bé mà nó uo nữa khả năng thể uo chân tiết chỉ chân là những thể trong đó nè thể cả lúc phát nó cho bóng mù nè thì lì xong bây giờ con là những nhóm hành được còn lúc bây thì lần từ lòng con là những tàu con mù nè và nó hãy mừng thì nó đi sẽ đợi bây giờ nó cú trong xe là cũng khá là thì nó cú sáng cả đây con xe con cho nó là nè giờ chỉ có lấy để bé nó bỏ